Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Câu chuyện chơi lan đã diễn ra hàng trăm năm. Có người chơi vì đam mê, có người chơi để kinh doanh. Và thời gian gần đây, với sự xuất hiện của những chậu hoa lan đột biến gen tự nhiên với màu sắc và hình dáng độc lạ, ngày càng được nhiều người yêu thích, sẵn sàng chi hàng trăm triệu đồng cho đến bạc tỷ để sở hữu. Chính vì vậy, các thương vụ mua bán lan với giá cao ngất ngưỡng cũng ngày càng nhiều hơn, khiến cho không ít cộng đồng mạng phải choáng váng. Bạn nghĩ một cây lan sẽ có giá cao nhất là bao nhiêu? Câu trả lời sẽ làm cho bạn phải trắc lưỡi hít hà. Ồ sao mà đắt thế? Vậy thì các bạn còn chờ gì mà không cùng Thế giới hôm nay khám phá qua video 7 cây lan đột biến có giá điên rồ nhất Việt Nam nhé. 7. Năm cánh trắng hiên oanh 1 tỷ. Nói về vẻ đẹp của năm cánh trắng hiên oanh thì nó đã đi vào huyền thoại trong những năm qua. Khó có mỹ từ nào có thể bộc lộ được hết vẻ đẹp tinh khiết bông sáp cánh bầu vai ngang. Khác với các loại phi điệp thông thường, năm cánh trắng hiên oanh có màu trắng trong như ngọc nhưng rất bắt mắt. Bất cứ ai ngắm qua đều phải suýt xoa trước vẻ đẹp tuyệt vời của núi rừng Ban Tặng. Và cũng vì sự độc đáo này mà giá trị của loài hoa đột biến mang tên năm cánh trắng hiên oanh cũng ngày càng tăng lên nhanh chóng mạnh. Vào giữa năm 2020, một thương vụ chuyển nhượng 10 cây năm cánh trắng hiên oanh đã diễn ra ở vườn lan rừng ở Tiên Phước, Quảng Nam. Và một người trồng lan ở Phú Thọ với giá trị 1 tỷ đồng đã khiến nhiều người ngỡ ngàng bởi cái giá trên trời của loài hoa này. Có thể thấy trong những năm gần đây, phong trào chơi lan đột biến bắt đầu phát triển mạnh và giá trị của những loại lan đột biến này cũng vô cùng lớn. Không phải người yêu thích lan nào cũng có thể chạm tay được. 6. Năm cánh trắng vô thường 2 tỷ. Năm cánh trắng vô thường là một cây lan đột biến có sự hài hòa về tổng thể, khuôn bông, cánh bay vút, mắt gọn, mũi trắng, thùy sạch vân vân. Nói chung là không có gì chê được ở mặt bông này, do vậy mà loài lan này luôn được giới chơi lan săn lùng nhiều nhất. Với tính chất hiếm có khó tìm nên tất nhiên nó cũng có giá không phải dạng vừa. Nhưng một cây lan mà tới 2 tỷ đồng thì thật là quá sức tưởng tượng đúng không nào? Vào năm 2019, tại vườn lan Thuận Khanh, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, một cây lan năm cánh trắng vô thường, cao khoảng 20 cm, đã được giao dịch thành công với giá 2 tỷ đồng, gây xôn xao dư luận. Sau khi clip giao dịch được đăng trên mạng xã hội, phần lớn cộng đồng mạng đều cho rằng đây là một trong những chiêu trò đồn thổi nhằm nâng mức giá của những cây lan lên đụng nóc, nhằm làm giàu cho những chủ vườn lan. Theo bạn thì cây lan này có thật sự được bán với giá 2 tỷ hay không? 5. Năm cánh Bảo Duy 5 tỷ. Chúng ta đều biết, hoa lan được xem là vương giả chi hoa, nghĩa là vua của các loại hoa. Hoa lan mộc mạc không còn son phấn, điểm tô thêm các loại trang trí, lá cảnh mới đẹp. Dù ở nơi thâm sơn cùng cốc, không còn ai chiêm ngưỡng, hoa lan vẫn đẹp, vẫn thơm lan tỏa ngào ngạt. Xã hội ngày nay có rất nhiều thú chơi như chơi chim, cá cảnh, cây cảnh. Nhưng chơi hoa lan được xem là một thú vui tao nhã, nhẹ nhàng, quý phái. Như bậc đại gia để khẳng định đẳng cấp chơi hoa của mình, không tiếc bỏ cả núi tiền để mang hoa về nhà. Nằm trong danh sách những cây hoa lan đắt nhất Việt Nam, không thể bỏ qua năm cánh trắng Bảo Duy. Vào tháng 6 năm 2020, một thương vụ chuyển nhượng lan đột biến đã gây sốc rất nhiều người. Khi chủ nhân của vườn lan Phan Tuấn Đạt ở thành phố Uông Bí, Quảng Ninh tiếp nhận chuyển nhượng 2 cây lan phi điệp có tên năm cánh trắng Bảo Duy với số tiền hơn 5 tỷ đồng, một mức giá khủng tương đương một chiếc siêu xe. Bạn sẽ thích siêu xe hay lan đột biến? 4. Lan dạ hạt ma bó 5 tỷ. Vào giữa tháng 7 năm 2019, giới chơi lan đột biến ở Việt Nam lại một lần nữa bị sốc khi anh Tống Duy Dân, ngụ xã Phú Hội, huyện Đức Trọng, Lâm Đồng, vừa bán thành công cây lan dạ hạt ma bó đột biến cho một đại gia Hải Phòng với giá 5 tỷ đồng. Theo thông tin từ hai bên giao dịch đưa ra, do dạ hạt này được anh Dân mua với giá 1 triệu đồng từ người bạn, sau đó về chăm sóc được hơn 1 năm, thông qua một người hội chơi lan kết nối. Vị đại gia ở Hải Phòng đã tìm đến mua với giá 5 tỷ đồng. Chậu hoa này có 2 thân tơ, một thân dài 65 cm và một thân dài 80 cm. Cánh hoa hồng cánh sen, loại cánh sáp rất dày, mũi màu hồng, khuôn hoa đều và mặt hoa rất đẹp. Lá đột biến màu vàng nhạt làm nổi bật các sọc xanh xen kẽ trông rất lạ mắt và lá màu xanh xen kẽ các sọc vàng, gần giống như lá cây phát tài. Hoa có hương thơm dịu nhẹ đặc trưng của vùng Tây Nguyên. Cũng theo anh Dân, quá trình sưu tầm các loại lan dạ hạt đột biến trong và ngoài nước thì các loại dạ hạt đột biến của ma bó thường có khung hoa đẹp hơn hẳn, do đó giá bán cao hơn nhiều. 3.
phi điệp đột biến 5 cánh trắng 6,8 tỷ. Nếu bạn nghĩ cây lan giả hạt ma bó có giá 5 tỷ mà Emin vừa giới thiệu là có giá cao nhất thì chưa đâu nhé. Ngạc nhiên dành cho các bạn còn ở phía sau. Vào tháng 9 năm 2018, câu lạc bộ hoa lan đột biến sông Hàn Đà Nẵng đã tổ chức buổi ra mắt cụm lan giả hạt 5 cánh trắng, còn gọi là lan phi điệp, sau khi giao dịch thành công với một chủ vườn tại La Di, Bình Thuận. Cụm lan phi điệp đột biến này có 5 gốc nhỏ và 2 gốc lớn. Tại buổi chuyển nhượng, câu lạc bộ hoa lan đột biến sông Hàn đã công bố thông tin sở hữu quyền cụm lan này với mức giá gây kinh ngạc 6,8 tỷ đồng. Tuy mới hình thành, nhưng với việc mua thành công cụm lan giả hạt này, câu lạc bộ hoa lan đột biến sông Hàn đã tạo ấn tượng mạnh mẽ với người chơi lan trên cả nước vào thời điểm đó. Theo chủ nhiệm câu lạc bộ Võ Anh Truyền, sở dĩ cây lan này có giá trên trời như thế là vì những gốc lan giả hạt này được đánh giá là độc đáo nhất Việt Nam và được giới sưu tầm lan trong nước đánh giá cao. Sau khi giao dịch thành công, câu lạc bộ hoa lan đột biến sông Hàn quyết định đổi tên thành giả hạt 5 cánh Tiên Sa. Hai, 5 cánh trắng Vịnh Khang 12 tỷ. Không thể phủ nhận là vài năm trở lại đây, thú chơi lan va hay còn gọi là lan đột biến đang được rất nhiều người chú ý. Trong số đó phải kể đến những thương vụ chuyển nhượng có giá trị từ vài tỷ cho đến hàng chục tỷ tại các vườn Vĩnh Phúc, Ba Vì, Hưng Yên, Hòa Bình, Bình Phước v.v. Các cây lan càng quý hiếm thì có giá trị càng lớn, nhất là trong giới chơi lan. Những người chơi được biết đến là lão đại đều là những người sở hữu những chậu cây siêu đắt đỏ, chẳng hạn như chủ vườn lan Hai Beo ở Sài Gòn. Đây là một trong những lão đại nổi tiếng của ngành lan trong nước. Vào cuối năm 2020, nhiều người không khỏi xôn xao khi vườn lan Hai Beo đã mua một chậu lan Vịnh Khang với chiều cao khoảng 20 cm, nhưng lại có giá cao ngất ngưỡng, khiến nhiều người ngất xỉu với 12 tỷ đồng. Các bạn có tin được không? Mặc dù có cái giá siêu to khổng lồ, song chậu lan Vịnh Khang này vẫn thu hút sự quan tâm của rất nhiều nhà vườn khi không ít người bày tỏ mong muốn sở hữu giống lan quý này. 1. Ngọc Sơn Cước 20 tỷ. Ngọc Sơn Cước là quà tặng mà thiên nhiên ưu ái ban tặng cho trời đất. Vẻ đẹp tinh khôi với lưỡi trắng, cánh đều và cân, mắt xước tím nhạt dần về phía cánh đã khiến em này được ví như ngọc của núi rừng. Với độ hot hiện tại, 5 cánh trắng Ngọc Sơn Cước luôn được giới chơi cây thừa tiền săn lùng và ao ước sở hữu chúng. Chính vì lẽ đó mà các đại gia Việt đã không tiếc tiền khi mạnh tay chi 20 tỷ đồng để mua một chậu Ngọc Sơn Cước có chiều cao hơn 80 cm. Liệu bạn có dám bỏ 20 tỷ để đổi lấy một cây lan không? Buổi giao dịch diễn ra ở vườn lan trăm tỷ Lê Sơn, tỉnh Hòa Bình. Nhìn xem trong tiền kìa, con số nhiều đến nỗi nếu như không có máy đếm tiền thì chắc phải ngồi đếm mỏi cả tay đến vài ngày. Họ cũng thật vất vả khi để số tiền vào bao. Chưa kể là còn phải lo bảo vệ đóng tiền với các tay bợm. Thế nhưng cái giá 20 tỷ này vẫn chưa là gì, bởi đầu năm 2021, một vụ giao dịch Ngọc Sơn Cước có giá lên đến 250 tỷ đồng đã làm kinh động giới chơi lan đột biến trong nước và khiến ngành chức năng phải vào cuộc để tìm hiểu thực hư giá trị của cây lan và số tiền giao dịch. Có lẽ giá trị của những cây lan bạc tỷ cũng vẫn là một bí ẩn với nhiều người chơi ngoại đạo. Nhưng với người trong nghề, những cây lan này đắt vì hiếm có khó tìm và số tiền chuyển nhượng phụ thuộc rất nhiều vào thỏa thuận giữa người mua và người bán, nên cũng không biết đâu mà lần. Bạn nghĩ sao về giá trị của những cây lan đột biến trong video hôm nay? Theo bạn, những vụ giao dịch này có thật hay không? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.